chào mừng các bạn đã quay trở lại với TNC Channel. Trong tầm giá hơn 30 triệu đồng tại TNC, mình chuẩn bị chia sẻ cho anh em một combo full cọc xe đảm bảo sẽ mang đến cho anh em sự ấn tượng với nhiều những cái đặc điểm tối ưu và khác biệt. Đầu tiên, mang cho mình sức mạnh của CPU Intel Core i5 mạnh nhất hiện nay, Intel Core i5 13600KF 16x20 luồng, xử lý tản nhiệt bằng hệ thống tản nhiệt nước All-in-One cọc xe H100i. Và với cặp màn hình RTX 3060 Dual Wide sẽ mang đến một cái trải nghiệm gaming không cần quan tâm đến vấn đề setting, mà lại còn cực kỳ đồng bộ với màu sắc và tổng thể thiết kế của bộ PC này nữa chứ. Tiếp theo là việc tối ưu giá thành hiệu năng bằng bo mạch chủ Asus Prime B660, đảm bảo bung hết hiệu năng Core i5 13600KF. Đi cùng với đó là hệ thống RAM 32GB, thoải mái cho chúng ta sử dụng tất cả các nhu cầu từ gaming đến sử dụng thông thường. Cùng hoàn thiện hệ thống với linh kiện trắng siêu sang này, đồng bộ này, đầy đủ từ A đến Z, kèm combo LED RGB cực cháy khiến cho anh em phải đứng ngồi không yên với combo cọc xe này. Và sau đây anh em hãy cùng trải nghiệm test game với mình nhé. Đừng quên tới ngay showroom TNC tại 172 Lê Thanh Nghị để trải nghiệm và đưa ngay MPC này về nhá!